Nữ đại phu đến kiểm tra vết thương của bệnh nhân, nhưng anh ta cứ ngó nghiêng ra ngoài. Không phải anh ta cả lâu phất phơ, mà là anh ta thấy người đàn ông bán khoản trợ cấp của chồng mình. Người đàn ông đó biết chị dâu. Tạ Nhị bảo anh ta còn đang hái thuốc trên núi. Không hái thuốc thì sao được. Cố Nam Chi nghe tiếng bước chân trong sân. Cô ý nói to, Uyển Ngưng, em không biết đâu. Chữa cho Tạ Chấn Đình cần bao nhiêu dược liệu đấy? May mà công sức không uổng phí. Tối qua chị thấy ngón tay Tạ Chấn Đình động đậy. Lời này vừa thốt ra, không chỉ Vương Uyển Ngưng sốc, mà tiếng bước chân trong sân cũng ngừng lại. Gì cơ? Ngón tay Tạ Chấn Đình động đậy? Chẳng lẽ anh ấy sắp tỉnh? Nghĩ đến khả năng này, Hoắc Minh Đạt bỗng trở nên bồn chồn. Không phải sợ chuyện nút trợ cấp bị lộ, mà là có người không muốn anh ấy tỉnh. Hóa ra khi anh ta đưa Tạ Chấn Đình bị thương nặng về, một kẻ bí ẩn đã tìm đến, hứa cho anh ta rất nhiều tiền. Chỉ yêu cầu duy nhất là không để Tạ Chấn Đình tỉnh lại. Người vì tiền mà chết, chim vì ăn mà. Anh ta muốn ở lại đây phát triển thì phải có thật nhiều tiền, nên anh ta đồng ý. Từ Hương Linh thấy Hoắc Minh Đạt dừng lại, ngơ ngác quay đầu. Minh Đạt, chẳng phải anh nói lên Trấn Lĩnh Chứng sao? Sao anh không đi nữa? Hoắc Minh Đạt giật mình khỏi dòng suy nghĩ, quay lại nắm tay Từ Hương Linh. Không sao. Đi thôi. Hai người tay trong tay rời đi. Thu lại động tĩnh trong sân. Nghe hết mọi chuyện, khóe môi Cố Nam Chi giật giật. Tôi chỉ muốn dụ rắn ra hang, sao lại kéo theo sụp đổ lần nữa vậy? Từ Hương Linh giờ đi lĩnh chứng với anh ta. Đây là định vừa cười đã trượt tay sao? Có khi Từ Hương Linh sống lại sẽ còn cảm ơn tôi. Cảm ơn tôi giúp cô ấy trừ khử Hoắc Minh Đạt cái họa tâm phúc này. Nhưng khả năng lớn hơn là vừa sống lại đã thành góa phụ. Từ Hương Linh chắc sẽ phát điên mất. Nghĩ vậy, Cố Nam Chi khách sáo vài câu với Vương Uyển Ngưng, rồi về tiền viện. Việc đầu tiên khi về tiền viện, Cố Nam Chi chuyển chăn gối sang phòng đông. Tạ Như Vân đang trong sân trông con phơi đồ, thấy vậy ngơ ngác. Chị cả, chị chuyển chăn gối vào phòng anh cả làm gì? Không phải như em nghĩ đâu nhỉ? Chị muốn ngủ phòng anh cả sao? Nhưng anh cả thế kia, chẳng phải mùa mưa đến rồi sao? Phòng phụ đông hơi ẩm, phòng anh cả khô ráo, giường cũng rộng. Chị nghĩ thôi nào, tiệc cưới cũng làm rồi, chị là chị dâu em rồi, ở chung với anh cả cũng không sao mà. Không sao, không sao, chỉ cần chị muốn, chị ở bao lâu cũng được. Hi hi. Đến tối, Nhị lão và Tạ Kiến Bang cõng xò thuốc đầy về nhà. Nghe Cố Nam Chi chuyển sang phòng đông ngủ, ai cũng bất ngờ. Chị dâu, hay chị qua phòng tây ngủ đi, phòng phụ đông để em với Nguyên Bảo ở. Không cần, chị ở phòng anh cả là được. Nếu em không ngại phòng phụ ẩm, có thể đổi với Như Vân. Chiêu đệ và đoàn tử còn nhỏ, phòng ẩm, chúng dễ bị nổi mẩn. Dù sao Nguyên Bảo cũng chẳng lớn. Giai đoạn này, để Như Vân dẫn 3 đứa nhỏ ở phòng tây trước. Chị chuyển sang phòng đông của Tạ Chấn Đình là để chờ thỏ xa lưới, sao đổi với anh ta được. Còn chiêu đệ với đoàn tử nhỏ, da mỏng, gần đây cổ thật bị nổi mẩn. Được thôi, chị từng ở cả củi phòng, sao ngại phòng phụ được. Cảm ơn em hai nhé. Hết mùa mưa chúng ta đổi lại. Đổi gì mà đổi? Nhà ngói lớn là tiền anh cả bỏ ra xây. Chị chẳng phải em gái anh cả sao? Sau bữa tối, Nhị lão giúp con cái đổi phòng. Nguyên Bảo nghe được ngủ với cô cả, vui đến phát điên. Chiêu đệ và đoàn tử còn nhỏ, thấy anh cười cũng cười theo. Dưới đêm tối, cả nhà quây quần, hình ảnh ấm áp khiến Cố Nam Chi không nhịn được nở nụ cười. Nhưng cô biết nguy hiểm đang lặng lẽ đến gần. Dụ rắn ra hang, mồi nhử đã thả ra rồi. Nếu Hoắc Minh Đạt là người tốt thì anh ta sẽ không đến. Còn nếu anh ta dám đến, tôi tuyệt đối không để anh ta sống rời khỏi nhà họ Tạ. Đến nơi, Cố Nam Chi đi thẳng vào phòng đông của Tạ Chấn Đình. Nghe tiếng rửa ráy của người phụ nữ trong phòng, Tạ Chấn Đình cả người không chỉ tê,
Mà còn sốc, cô ta định làm gì? Chiều nay, cô ta đã chuyển đồ vào phòng tôi. Lời cô ta nói với Như Vân trong sân, tôi cũng nghe thấy. Cô ta không định ngủ chung với tôi thật đấy chứ? Tạ Chấn Đình đang nghĩ thì giường bên cạnh lún xuống. Giây sau, hơi ấm của cô ta tràn vào mũi. Cô ta thật sự ngủ cùng tôi. Dù cô ta có mục đích tiếp cận tôi, cũng không đến mức liều vậy chứ. Đánh đổi cả danh tiết. Đáng không, Tạ Chấn Đình? Anh nói xem Hoắc Minh Đạt có đến không? Khi Tạ Chấn Đình đang rối bời, giọng Cố Nam Chi vang lên bên tai. Tôi bị chuyện ngón tay anh động đậy. Cô ý nói cho Hoắc Minh Đạt nghe, nếu anh ta thật sự không muốn anh tỉnh, chắc chắn sẽ sớm hành động. Nếu anh ta không... Nói đến đây, Cố Nam Chi dừng lại. Nếu anh ta không chứng tỏ còn chút lương tâm, thì tôi đợi anh tỉnh rồi xử lý anh ta. Tạ Chấn Đình nghe vậy tâm trạng phức tạp. Anh rất muốn nói với Cố Nam Chi, chúng rồi. Ngón tay tôi thật sự động được. Khám phá này khiến Tạ Chấn Đình mừng rỡ. Anh như thấy tia hy vọng tỉnh lại. Nhưng nghĩ đến Hoắc Minh Đạt có thể đến, Tạ Chấn Đình lại lo sốt vó. Cô ta không nghĩ tôi thật sự đấu lại Hoắc Minh Đạt sao? Hoắc Minh Đạt là do tôi đào tạo. Sức anh ta tôi rõ như lòng bàn tay. Đối đầu Hoắc Minh Đạt, cô ta chẳng có chút cơ hội thắng nào. Tạ Chấn Đình càng nghĩ càng căng thẳng. Đúng lúc trong sân vang lên tiếng bước chân nhẹ. Cố Nam Chi nằm cạnh anh vẫn không động đậy. Tạ Chấn Đình càng căng thẳng đến thở gấp. Anh muốn nhắc Cố Nam Chi, Hoắc Minh Đạt đến. Nhưng dù anh cố hết sức, môi chỉ khẽ động chút thôi. Trong sân, Hoắc Minh Đạt che mặt bằng vải đen, cẩn thận quan sát xung quanh, rón rén tiến gần phòng đông của Tạ Chấn Đình. Hoắc Minh Đạt vừa dùng dao găm mở then cửa, vừa lắng nghe động tĩnh trong phòng. Sao trong phòng có hai tiếng thở? Tiếng thở mảnh dài kia chắc là của phụ nữ. Chẳng lẽ là cô vợ tiện nghi của Tạ Chấn Đình, Cố Nam Chi? Khi Hoắc Minh Đạt đang mải nghĩ, Cố Nam Chi phát hiện lách mình vào không gian. Tạ Chấn Đình từng thấy nhiều lần bản lĩnh biến mất của Cố Nam Chi. Anh đã tê liệt. Nhưng Hoắc Minh Đạt nhận ra trong phòng bớt một tiếng thở. Lại nhíu mày. Sao lại thiếu một tiếng thở? Chẳng lẽ lúc trước tôi nghe nhầm? Chẳng mấy chốc, tiếng mở cửa vang lên. Rất khẽ, nhưng với Tạ Chấn Đình lại rõ mồn một. Đến rồi, Hoắc Minh Đạt vào rồi. Lắng nghe tiếng thở của Hoắc Minh Đạt càng lúc càng gần, rồi dừng lại bên giường, đưa tay sờ lên người tôi. Ý gì đây? Trước khi ra tay còn kiểm tra tình trạng tôi sao? Tạ Chấn Đình giữ hơi thở, cố gắng giả vờ vẫn là một người thực vật hoàn toàn. Tạ Chấn Đình, đừng trách tôi. Trách thì trách số anh quá dai. Sống lay lắt không tốt sao? Sao lại có dấu hiệu tỉnh lại? Hoắc Minh Đạt một tay cầm dao găm, luôn cảnh giác. Tay kia từ từ đưa đến miệng mũi Tạ Chấn Đình. Cách này sẽ không để lại dấu vết gì. Dù sau này thi thể Tạ Chấn Đình được mang đi khám nghiệm, cũng chẳng ai nghi ngờ. Dưới ánh sáng mờ ảo, tay Hoắc Minh Đạt đã chạm đến miệng Tạ Chấn Đình. Trong không gian, Cố Nam Chi luôn theo dõi bên ngoài, cũng đồng thời giơ ống tiêm trong tay lên. Ống tiêm chứa độc dược mới nhất tôi. Đến nước này rồi, Hoắc Minh Đạt định giết chết Tạ Chấn Đình. Tôi cũng chẳng còn gì để do dự. Giây tiếp theo, Cố Nam Chi từ không gian lao ra. Ống tiêm trong tay đâm thẳng vào lưng Hoắc Minh Đạt. Cùng lúc đó, con dao trong tay Hoắc Minh Đạt cũng động. Ánh sáng lóe lên trong khoảnh khắc. Cố Nam Chi lòng lạnh toát, cả người bị hơi thở tử thần bao trùm. Hở hênh rồi, nhưng đã bắn tên thì không quay lại. Dù biết kẻ địch quá mạnh, tôi cũng không thể bỏ cuộc. Nếu không, tôi chết mà Hoắc Minh Đạt sống, thì tôi mới chết không nhắm mắt.
Ngay khi Cố Nam Chi nhắm mắt, dùng sức đẩy mạnh ống tiêm, chuẩn bị tinh thần chết thì đột nhiên từ rừng vươn ra một bàn tay, chính xác nắm chặt tay Hoắc Minh Đạt. Tiếng dao rơi xuống đất vang lên. Hoắc Minh Đạt trợn mắt không tin nổi, kinh hãi nhìn người đàn ông mở mắt trên giường. Anh, Hoắc Minh Đạt môi run rẩy, cả người bắt đầu co giật dữ dội. Thấy Tạ Chấn Đình tỉnh lại, Cố Nam Chi thật sự sốc, thậm chí hơi luống cuống. Cái đó, tôi không phải người xấu. Người xấu là anh ta. Với lại tôi có thuốc giải. Thật ra anh ta còn cứu được. Giết anh ta làm gì? Cố Nam Chi ngẩn ra, tưởng Tạ Chấn Đình tỉnh dậy thấy cảnh này sẽ hiểu lầm gì đó. Dù sao kẻ ra tay là đồng đội của anh ấy. Cố Nam Chi kịp phản ứng, ống tiêm trong tay không chút do dự nữa, đâm thẳng vào gáy Hoắc Minh Đạt. Cảm giác tê liệt lập tức lan khắp người Hoắc Minh Đạt, khiến anh ta run rẩy không ngừng. Tạ Chấn Đình thả tay giữa cổ tay anh ta. Hoắc Minh Đạt ngã cứng xuống đất, giật vài cái, rồi tắt thở. Chết rồi, em xử lý được không? Tôi vừa tỉnh, cơ thể còn chút yếu. Cố Nam Chi vốn chẳng trông mong Tạ Chấn Đình tỉnh sớm thế này, nên chuyện hậu sự đã nằm trong kế hoạch của tôi. Cố Nam Chi lập tức lấy ra một ống kín, nhỏ thuốc lên thi thể Hoắc Minh Đạt. Chỉ trong chớp mắt, Hoắc Minh Đạt hóa thành một vũng nước vàng. Cố Nam Chi lại như là ảo thuật, lấy từ trong ngực ra một ống khác, rắc bột xám lên vũng nước ấy. Phản ứng hóa học xảy ra nhanh chóng. Xèo xèo vài tiếng, trên sàn chẳng còn gì, chỉ còn trong không khí phảng phất mùi cây nồng. Tạ Chấn Đình chống tay ngồi trên giường, nhìn hết mọi hành động của Cố Nam Chi. Không khí trong phòng bỗng trở nên kỳ lạ. Cố Nam Chi thậm chí không dám nhìn mắt Tạ Chấn Đình. Xong rồi, nhân vật sụp đổ. Vừa gặp đã để lại cho Tạ Chấn Đình ấn tượng giết người không dấu vết. Làm sao cứu vãn đây?